11. Tỳ kheo thiện kiến, phó thác thứ nhất, hoan hỷ hạnh. Bấy giờ, thiện tài đồng tử suy ngẫm Bồ Tát trụ hạnh thâm sâu, suy ngẫm Bồ Tát chứng pháp thâm sâu, suy ngẫm Bồ Tát vào nơi thâm sâu, suy ngẫm chúng sinh vi tế trí huệ thâm sâu, suy ngẫm thế gian nương tưởng trụ thâm sâu, suy ngẫm hành vi việc làm của chúng sinh thâm sâu. Suy ngẫm tâm chúng sinh lưu chảy thâm sâu, suy ngẫm chúng sinh như quang ảnh thâm sâu, suy ngẫm danh hiệu chúng sinh thâm sâu, suy ngẫm lời nói chúng sinh thâm sâu, suy ngẫm trang nghiêm pháp giới thâm sâu, suy ngẫm đủ thứ nghiệp hạnh thâm sâu, suy ngẫm nghiệp trang sức thế gian thâm sâu. Thiện tài đồng tử, từ từ đi về hướng Nam, đến nước Tam Nhãn, đi khắp những nơi thành thị, tụ lạc, thôn xóm, hang núi, suối chảy, tìm cầu tỳ kheo thiện kiến. Thấy tỳ kheo thiện kiến đang đi kinh hành ở trong rừng, tuổi trẻ xinh đẹp, đoan chánh, đáng ưa, tóc xanh biếc, vòng về bên phải, chẳng rối, trên đảnh có nhục kế, da màu vàng ròng, cổ có ba lằn, trán rộng bằng phẳng, con mắt dài rộng, như hoa sen xanh, môi miệng đỏ sạch như quả tần bà, ngực có chữ vạn, bảy nơi bằng đầy, cánh tay thon dài, ngón có mảng lưới, trong lòng bàn tay chân có bánh xe kim cang. Thân thể thù diệu như trời tịnh cư, trên dưới ngay thẳng như cây ni câu đà, các tướng tốt vẻ đẹp thảy đều viên mãn như núi tuyết, đủ thứ nghiêm sức, mắt nhìn không nháy, viên quang một tầm. Trí huệ rộng lớn như biển cả, nơi các cảnh giới tâm không lay động, hoặc chìm hoặc nổi, hoặc trí chẳng trí, động chuyển hí luận, tất cả đều ngừng, đắc được cảnh giới bình đẳng của Phật tu hành, đại bi giáo hóa tất cả chúng sinh, tâm không tạm bỏ, vì muốn lợi lạc tất cả chúng sinh, vì muốn khai thị pháp nhãn của Như Lai, vì noi theo đạo của Như Lai tu hành, đi kinh hành chẳng chậm chẳng mau để quan sát kỹ càng, có vô lượng chư thiên long dạ xoa cản thát bà, Atula, Kalola, Khẩn Na La, Ma Hầu La Già, Thích Phạm, Hộ Thế, người và chẳng phải người vây quanh trước sau, chủ phương thần theo phương quay chuyển dẫn đường phía trước, các thần túc hành cầm hoa sen báu, đỡ chân tỳ kheo, vô lượng quang thần chiếu sáng phá tối, diêm phù tràng lâm thần mưa xuống các tảng hoa, bất động tạng địa thần hiện các bảo tạng, phổ quang minh hư không thần trang nghiêm hư không, thành tựu đức hải thần mưa xuống ma ni báu, vô cấu tạng tu di sơn thần đảnh lễ cung kính cúi mình chắp tay, vô ngại lực phong thần mưa diệu hương hoa, xuân hòa chủ dạ thần trang nghiêm thân cúi đầu sát đất, thường giác chủ chú thần cầm tràng ma ni chiếu khắp các phương trụ ở trong hư không phóng đại quang minh.